Unfortunately, the rest of the talk will be in English. That's the extent of my Vietnamese. Toàn bộ trình bày của tôi sẽ trong tiếng Anh vì tiếng Việt của tôi không được tốt. Great. Thank you very much for the invitation to beautiful Huế City. I'm happy to see old friends, Dr. Bin, Dr. Zwan, and meet new friends as well. Cảm ơn các bạn đã mời tôi đến thành phố Huế xinh đẹp này và tôi rất vui vì được gặp lại một số các cái bạn cũ của tôi, trong đó có giáo sư Bình. I'm also very appreciative of the weather. Where I work, it is 2 degrees Celsius and 10 centimeters of snow on the ground. Và tôi cũng rất thích thời tiết ở đây vì nơi tôi sống thì hiện tại đang là 2 độ C. So I'd like to talk to you today a little bit about pulmonary embolism and highlight the fact that in the 10 years since there's been a large trial looking at outcomes, we haven't learned much more. Bài của tôi hôm nay sẽ nói về thuyên tắc động mạch phổi và trong vòng 10 năm vừa qua thì đã có rất nhiều các nghiên cứu và chúng ta cũng đã học rất nhiều từ các nghiên cứu này. We're going to review some classification strategies, management updates that have been spearheaded by the European Society of Cardiology. We're going to look at controversies still surrounding submassive and intermediate risk pulmonary embolism. We'll discuss catheter-based therapies and then touch a little bit on a new phenomenon in the US called PE response teams. Chúng ta sẽ đề cập về 4 vấn đề chính về phân loại cũng như là điều trị bệnh nhân với thuyên tắc động mạch phổi dựa theo về cái guideline của Hội Tim mạch châu Âu và những cái vấn đề về còn phải bàn cãi về cái nhóm thuyên tắc động mạch phổi có nguy cơ trung bình, các cái liệu pháp liên quan đến catheter lấy huyết khối và cũng như là một cái khái niệm mới đây là đội phản ứng nhanh của thuyên tắc động mạch phổi PERT. So just a show of hands, how many doctors in the audience utilize catheter-based therapies for pulmonary embolism? Nếu các quý vị nào có kinh nghiệm sử dụng hoặc là biết về các cái liệu pháp lấy huyết khối qua catheter thì xin giơ tay ạ. Sử dụng catheter để lấy huyết khối ạ. Zero. Okay. So pulmonary embolism, as you know, is an important cause of death, but most of those deaths occur before the patients reach the hospital. Thuyên tắc động mạch phổi là một trong nguyên nhân gây tử vong và thông thường thì cái tử vong đến trước khi mà các bệnh nhân đến được bệnh viện. 1/3 of patients in Europe die with sudden death at home. 1/3 những cái số bệnh nhân tử vong ở nhà ở châu Âu là do thuyên tắc động mạch phổi. Where I work in Minnesota, about 1/4 of patients die from a pulmonary embolism, but another 10 to 15% die with pulmonary embolism from another cause. Và nơi tôi sống ở Minnesota thì khoảng tầm 1/4 là những bệnh nhân chết do là tắc động mạch phổi và có khoảng 10% số những bệnh nhân đấy thì chết và có bệnh và cùng với là thuyên tắc động mạch phổi. So our job in the hospital is to identify that 10% of patients who are at high risk for dying, and how do we prevent that? Và nhiệm vụ của chúng ta ở bệnh viện là phải tìm ra cái nhóm khoảng 10% có nguy cơ tử vong này và làm sao để mà điều trị và dự phòng. So some of the patients die in the hospital with recurrent pulmonary embolism, RV failure, or complications from bleeding, but most die from a comorbid illness, most commonly cancer. Những bệnh nhân thuyên tắc động mạch phổi và tử vong ở trong bệnh viện là thông thường là do thuyên tắc động mạch phổi tái phát, do suy tất phải, do chảy máu hoặc là do các cái bệnh kèm theo như là ung thư, nhiễm trùng và các nguyên nhân khác. So for those reasons, we try to stratify risk of admitted patients for their risk of decompensation, hemodynamic collapse, and death. And it also will help dictate management algorithms for these patients. Do đó thì chúng ta phải đánh giá và phân loại các nhóm nguy cơ cũng như là chọn cái phương án điều trị hợp lý. The stratifications are based on two assumptions. One is that they can accurately identify patients who will decompensate, and two is that
then dictate management algorithms for those patients. Dựa phân loại này dựa vào hai cái giả định. Một là cái việc sử dụng cái phương thức phân loại là phải chính xác. Thứ hai là phải điều trị cho bệnh nhân hợp lý. You're probably familiar with the Pulmonary Embolism Severity Index, the PESI score, and the simplified PESI score. And what you'll see is conditions like hypotension, cancer, and encephalopathy are the biggest predictors of decompensation. Quý vị có thể đã quen với cái bảng phân loại về tắc mạch máu phổi PSI, cũng như là bảng đơn giản hơn là SPSI. Và quý vị có thể thấy là một trong những cái nguy cơ lớn đó là các cái bệnh nền. So the European Society of Cardiology recently updated the risk stratification levels. Low risk and high risk have remained the same. Hội tim mạch châu Âu gần đây đã cập nhật về cái đánh giá phân loại nguy cơ, thì bao gồm là nguy cơ thấp, nguy cơ cao và nguy cơ trung bình. And the intermediate risk are now subdivided into intermediate low risk and intermediate high risk, and we'll go through some of those reasons. Và cái nhóm nguy cơ trung bình thì được phân làm hai dưới nhóm là nguy cơ trung bình thấp và nguy cơ trung bình cao, và chúng ta sẽ đi kỹ về vấn đề này. The other clarification that societies are trying to make is a revision in the nomenclature, how we name the conditions. What used to be termed massive PE should now be termed a high risk PE. Submassive should be intermediate risk. Và một số thuật ngữ cũng đã được thay đổi. Ví dụ như là thuật ngữ massive thì bây giờ được chuyển sang là high risk, và thuật ngữ cái submassive risk thì được chuyển sang là intermediate risk, có nghĩa là nguy cơ trung bình. Let's just talk for a moment about low risk pulmonary embolism. Tôi sẽ nói một chút về những phân nhóm là nguy cơ thấp. These are often clots that are seen incidentally on CT scans, or maybe smaller clot burden like segmental or subsegmental. Thông thường thì những bệnh nhân này được phát hiện một cách rất là tình cờ bằng CT, và thông thường người ta cần một cái nhánh nhỏ. We've moved now towards outpatient management of many of these patients, particularly with now the use of direct oral anticoagulants like apixaban. Và những cái bệnh nhân này thông thường được điều trị ngoại trú và bằng việc sử dụng các chống đông đường uống mới. It is important to realize, though, that mortality is not zero in these patients. Some of these patients unexpectedly collapse or die. Và quý vị cũng để ý là cái tỷ lệ tử vong của nhóm này không phải là không, vẫn có một số bệnh nhân là sẽ đột tử. A moment to talk about high risk, or what was once called massive pulmonary embolism. These are patients who are in shock. Và tôi sẽ nói về những cái bệnh nhân mà có nguy cơ cao. Trước đây thì được phân loại là massive, và bây giờ được chuyển thành nhóm là nguy cơ cao. There's also an important subset of patients who experience syncope at home and recover and present normotensive. Those patients I consider to be higher risk. Và đặc biệt chú ý là những cái bệnh nhân mà có ngất ở nhà, sau đó thì bệnh nhân phục hồi và có huyết áp trung bình, huyết áp bình thường, thì tôi cho là cái nhóm này là có nguy cơ cao nhất. There's a pretty distinct management pathway for these patients when they end up in your ICU. Và khi điều trị những cái bệnh nhân này ở ICU thì cũng phải có cách tiếp cận khác. You're going to acutely resuscitate the patients carefully with IV fluids, maybe with vasopressors. Và khi mà điều trị những bệnh nhân này thì ngoài hồi sức ban đầu thì mình có thể phải dùng các cái. And you're going to focus on what we call primary reperfusion. Most of the time that's going to be with systemic thrombolytics, sometimes with surgery, and sometimes percutaneously. Chúng ta cũng sẽ tập trung vào cái tái tưới máu bằng tiêu huyết khối, phẫu thuật, một số công cụ sử dụng catheter. Occasionally such patients will be supported with an ECMO circuit generally while awaiting thrombolysis or surgical embolectomy. Một số trường hợp đặc biệt thì những bệnh nhân này sẽ được đặt ECMO trước đời về tiêu huyết khối hoặc là lấy huyết khối.
Show of hands, has anybody put a PE patient on ECMO? Ở đây có quý vị nào đã sử dụng ECMO cho bệnh nhân thuyên tắc động mạch phổi chưa ạ? Okay, so the European Society of Cardiology gives strong recommendations for administering heparin as soon as you consider the possibility of PE. Hội tim mạch châu Âu đã khuyến cáo mạnh về việc là sử dụng heparin khi mà mình thấy có bệnh nhân có thuyên tắc động mạch phổi. Even before the diagnosis is necessarily made with a CT angiogram. Cho dù là chưa có một cái chẩn đoán chắc chắn, nhưng nếu nguy cơ cao thì heparin được khuyến cáo sử dụng. There's strong recommendations to give systemic thrombolytics, generally full dose. There's been a move in the US to use half-dose thrombolytics potentially for safety, but not well proven. Và cũng khuyến cáo mạnh sử dụng các cái thuốc tiêu sợi huyết. And lastly, if your institution can provide cardiovascular surgery, an embolectomy can be utilized if thrombolytics are contraindicated. Has anybody sent a patient to surgery for embolectomy? Nếu mà ở cái trung tâm quý vị có thể có phẫu thuật tim mạch và nếu tiêu sợi huyết là chống chỉ định thì có thể cân nhắc phẫu thuật để lấy huyết khối. Ở đây có quý vị nào đã phẫu thuật lấy huyết khối hoặc là quen với phẫu thuật lấy huyết khối không? Less strong recommendations include the possibility of using catheter-directed therapy if thrombolysis is contraindicated. We'll talk a little bit more about that a little bit later. If needed, norepinephrine or dobutamine are probably your vasopressors of choice. Và quý vị cũng cân nhắc dùng catheter để lấy huyết khối nếu tiêu sợi huyết là chống chỉ định hoặc thất bại. Và trong trường hợp này thì cũng cân nhắc dùng thuốc vận mạch nếu huyết đồng ổn định, có ưu tiên dùng norepinephrine hoặc là dobutamine. Vasoconstriction from norepinephrine you have to be careful about because of the reduced cardiac output from RV failure, and you also need to be careful about the risk of arrhythmias using dobutamine. Khi mà dùng các thuốc vận mạch thì quý vị cũng chú ý về ảnh hưởng về mặt huyết đồng do có cái suy thất phải. So let's talk for a few minutes about intermediate risk PE. It remains very controversial. No one really knows the standard of therapy when it comes to these patients. Chúng ta sẽ tập trung vào cái nhóm nguy cơ trung bình, vì nhóm này thì có rất nhiều tranh cãi về điều trị những bệnh nhân này và không có một ai biết chính xác về một cái standard để mà điều trị những bệnh nhân này. So to clarify, these are patients who present with normal blood pressure, near normal heart rate, near normal oxygen levels, but have evidence for right ventricular dysfunction and or myocardial necrosis. Những cái bệnh nhân này thông thường vào thì sẽ có tắc mạch phổi nhưng mà có huyết áp thì bình thường và có mức oxy thì bình thường, nhưng mà có suy thất phải hoặc là có biểu hiện của hoại tử cơ tim. A couple of slides about assessment of the right ventricular size and function. Đây là cái hình mà để đánh giá về chức năng thất phải. The pitfall for measurement of RV is user dependence and the skill level of the person who's making the assessment. Một trong những cái sai lầm khi đánh giá về chức năng thất phải đấy là nó rất phụ thuộc vào người đánh giá. Probably the least user dependent is called the RV to LV volume ratio. Có thể một chỉ số mà ít phụ thuộc vào người đánh giá nhất chính là cái tỷ lệ giữa thất phải và thất trái. If that ratio is 0.9 or above, then that would indicate RV enlargement. Nếu mà cái tỷ lệ đấy trên 0,9 thì được đánh giá là có rối loạn chức năng thất phải. But what isn't always clear is whether that's an acute process or a chronic process. Nhưng mà có một điều khó trong tình huống này, đấy là mình không biết đấy là một tình huống có từ lâu hay là một cái mới. More commonly, this assessment is being made at the bedside using echocardiography or point of care ultrasound. How many here use point of care ultrasound, POCUS? Thông thường thì đánh giá chức năng thất phải sẽ được đánh giá tại giường bằng siêu âm và hoặc là dùng point of care siêu âm. Ở đây có quý vị nào đã sử dụng phương pháp này chưa? Show of hands, POCUS.
Focus. Everybody likes POCUS. How many are really good at RV assessment by POCUS? Not me. It's very difficult. Dr. Campbell is. Here are some ways to measure RV size and function. There's a lot of interest in what we call the tricuspid annular plane systolic excursions, the movement of the tricuspid valve. Đây là một cái số hình đánh giá về chức năng thất phải và có một chỉ số rất là quan trọng là chỉ số TAPSI, là di động của vòng von ba lá ở thì tâm thu. People also like to cite the McConnell sign, which is RV free wall hypokinesia, which is sensitive for pulmonary embolism but not very specific. Và nhiều người cũng rất chú ý đến dấu hiệu McConnell, vì dấu hiệu này là ra vận động của thành tử do thất phải. Dấu hiệu này rất là đặc hiệu nhưng mà độ nhạy thì kém. So the European Society of Cardiology gives strong recommendations in patients with intermediate risk PE. Hội tim mạch châu Âu cũng đã khuyến cáo mạnh về việc sử dụng heparin cho những cái bệnh nhân mà có nguy cơ trung bình. As in all other forms of pulmonary embolism, you should administer heparin as soon as you consider the diagnosis of PE, even before the diagnostic tests are done. Khi mà đã cân nhắc và nghĩ nhiều khả năng là tắc mạch phổi thì mình sẽ dùng heparin ngay. There's some evidence that low molecular weight heparin may be preferable to unfractionated heparin. Có một số nghiên cứu thì một số bằng chứng thì có chỉ ra là dùng heparin trọng lượng phân tử thấp có thể có lợi ích hơn, được tốt hơn so với là heparin không phân đoạn. The trade-off is that if you need to reverse the effects of heparin because of bleeding, that will be more difficult. Nhưng mà một điều bất lợi khi mà dùng heparin trọng lượng phân tử thấp đó là khi mà mình cần reverse cái tác dụng của heparin. Once you transition from parenteral heparin to an oral agent, the DOACs are favored over warfarin. Và khi chuyển từ heparin sang các thuốc đường uống thì các cái thuốc chống đông đường uống thế hệ mới được ưa dùng hơn so với là các kháng vitamin K. In terms of thrombolytics, the routine use of thrombolysis in intermediate PE is not recommended, and that's based upon a trial that we'll go over in just a minute. Và việc mà dùng tiêu sợi huyết đường tĩnh mạch thường quy cho những nhóm nguy cơ trung bình này thì không được khuyến cáo nữa. But if the patient decompensates while in the hospital, it is recommended that you give rescue thrombolytics. Tuy nhiên nếu nhóm bệnh nhân này đang điều trị bệnh viện và tình trạng huyết đồng hoặc là oxy tồi đi thì mình sẽ cân nhắc sử dụng tiêu huyết khối. And that brings up the role of closely monitoring the patients who are at risk for decompensation. And we don't really know what the best way to do that is. It may be putting the patient in an ICU, but you can't put every patient with intermediate risk in the Do đó thì ICU. cái vai trò của cái việc mà theo dõi bệnh nhân sát và đánh giá bệnh nhân để phát hiện ra những cái bệnh nhân nào tiến triển xấu đi hoặc là huyết động không ổn định là rất quan trọng. Tuy nhiên thì hiện nay cũng không có một cái standard nào để mà theo dõi những bệnh này. Một số người thì cho bệnh nhân vào khu vực hồi sức. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể đưa tất cả bệnh nhân này vào hồi sức được. So these two concepts are key. One is, can you offer escalation if the patient decompensates? Can you rescue the patient? And two, do thrombolytics reduce the short-term and long-term complications? Có hai điều mà rất quan trọng ở đây. Một là quý vị có thể sử dụng các cái biện pháp để mà tiêu sợi huyết hoặc là lấy huyết khối trong trường hợp mà bệnh nhân diễn tiến xấu hay không. Cái thứ hai là việc tiêu sợi huyết trong trường hợp này thì có cải thiện cái tiên lượng tử vong gần và xa hay không. An example of long-term complication would be chronic thromboembolic pulmonary hypertension. It occurs at 1 or 2%. Một trong những cái biến chứng và những biến chứng xa của bệnh nhân đấy là tắc động mạch phổi mãn tính. So does routine thrombolysis alter the outcomes of those with intermediate risk PE? Unfortunately, the trial was done 10 years ago. Và việc sử dụng cái tiêu sợi huyết có cải thiện cái outcome với những cái nhóm bệnh nhân nguy cơ trung bình này không? Chỉ có một nghiên cứu nhưng mà cũng rất tiếc là nghiên cứu được tiến hành từ 10 năm trước. And in the 10 years since that trial,
PYTHO study, we really haven't learned much more about how best to manage intermediate risk PE. Và đấy là nghiên cứu PYTHO thì cũng trong vòng 10 năm vừa rồi thì cũng không có một cái nghiên cứu nào khác. Do đó thì chúng ta cũng không hiểu hết về cái nhóm này. So just to review, and I'm sure you're all familiar with the study, 1,000 patients with RV dysfunction and a high troponin were randomized to either heparin or thrombolysis with the primary outcome of death or hemodynamic collapse within 7 days. Tôi cũng nhắc lại một chút về nghiên cứu PYTHO này. 1.050 bệnh nhân được đưa vào nghiên cứu và có rối loạn chức năng thất phải hoặc là có tăng troponin nhưng mà không có tình trạng sốc, được phân ngẫu nhiên vào nhóm heparin và không aspirin và đặc tính về cái tiên lượng gần và tiên lượng xa. So overall, the death rates were the same between the two groups, and they were fairly low, 2.5 to 3.2%. Và ở trong nhóm này thì cái tỷ lệ tử vong là rất thấp, khoảng 2,5, 2,4. More patients in the placebo group, the non-thrombolysis group, experienced hemodynamic decompensation that was monitored by the investigators. Và cái nhóm mà placebo thì có tỷ lệ mà chuyện nặng cao hơn. Those patients were crossed over to the thrombolytics group. Và cái nhóm này sau đó được chuyển sang tiêu sợi huyết. Importantly, those patients who received thrombolytics had higher rates of serious bleeding, including intracranial hemorrhage and extracranial bleeding. Tuy nhiên thì rất không may là cái nhóm mà được dùng tiêu sợi huyết thì có làm tăng nguy cơ chảy máu, đặc biệt là chảy máu não nhiều. A post hoc analysis of the data showed that those patients who were older and female had higher risks for serious extracranial bleeding. Cái phân tích post hoc sau đấy thì chỉ ra những bệnh nhân nữ lớn tuổi thì có nguy cơ cao hơn, có nguy cơ chảy máu, đặc biệt là chảy máu não cao hơn. So the trial raised important questions that to this day still have not been answered. One is to recognize the risk of death in just the heparin group is pretty low, 1.8%. If you give lytics, you might save a life, but that's the trade-off with a higher risk of hemorrhagic stroke. Và cái nghiên cứu này thì đã đưa lên 4 câu hỏi mà đến nay vẫn chưa có cái câu trả lời thỏa đáng cho tất cả câu hỏi này. Câu thứ nhất là những cái bệnh là tỷ lệ tử vong ở cái nhóm dùng heparin thì thấp. Tuy nhiên khi ở cái nhóm mà dùng tiêu sợi huyết thì tỷ lệ chảy máu nó tăng lên cao hơn rất là nhiều. So the trial really suggested that we should be monitoring these patients closely. Don't give thrombolytics up front, but if they decompensate, give thrombolytics as soon as. Và nghiên cứu này thì đã nhấn mạnh là chúng ta phải theo dõi những bệnh này rất là sát, không tiêu sợi huyết ngay từ đầu nhưng mà theo dõi sát, nếu mà trường hợp mà diễn tiến sâu hơn thì chúng ta sẽ tiến hành tiêu sợi huyết. So it can be difficult to translate the outcomes of a very rigorous clinical trial with real-world patients in your own hospital. Rất là khó để khi mình diễn giải một nghiên cứu và khi mà áp dụng nhìn trên bệnh viện rất nhiều bệnh viện. So we wanted to look at our own experience at the Mayo Clinic. Và chúng tôi về kinh nghiệm của chúng tôi ở Mayo Clinic. And so we looked at a one-year compilation of patients admitted with PE and identified 429. Và chúng tôi tiến hành nghiên cứu trong vòng 1 năm và có 429 bệnh nhân. The majority of patients admitted to the hospital were intermediate risk, 60%. Và đa số các bệnh nhân thì nhóm nguy cơ trung bình, 256 bệnh nhân. The death rates due to specifically to PE were very low, 2 in the high risk or massive group and 1 in the intermediate risk group. Và những cái tử vong do thuyên tác động mạch phổi thì rất thấp, chỉ có 2 ở cái nhóm nguy cơ cao và 1 ở cái nhóm nguy cơ trung bình. Importantly, most of the deaths that occurred in that group were not from PE, but with PE, mostly due to cancer. Những cái tử vong ở nhóm nguy cơ trung bình thì đa số đều không phải chết do thuyên tác động mạch phổi mà chết do bệnh nền cùng với thuyên tác động mạch phổi. So one other question that came up,
can thrombolysis help prevent long-term sequelae of PE like pulmonary Và hypertension? một câu hỏi rất quan trọng là việc tiêu huyết khối có giúp dự phòng cái biến chứng lâu dài của thuyết tác động mạch phổi hay không? And the only answer we have comes from a sub-analysis of the PITHO study. There have been no trials looking at that as a primary outcome. Và chỉ có một cái nghiên cứu để chúng ta nhìn vào, đây là chỉ là nghiên cứu PITHO mà tôi đã trình bày trước. But the answer currently is there is no evidence that giving thrombolytics will reduce the effects on pulmonary hypertension. Và những cái bằng chứng gần đây thì chỉ ra rằng là hiện tại thì cũng không có những cái bằng chứng về tiêu sợi huyết làm giảm nguy cơ của thuyên tắc động mạch phổi mãn tính cũng như là tăng áp động mạch phổi. I want to just spend a minute or two talking about catheter-based treatments because they're becoming more common. There's lots of companies that are developing different sort of mechanical treatments for PE. Tôi muốn nhấn mạnh một chút về lấy huyết khối dùng catheter vì phương thức này sẽ trở thành phổ biến hơn. So there are two basic modes of treatment. One is you can infuse thrombolytics directly through the pulmonary artery into the clot. Một phương thức là dùng tiêu sợi huyết trực tiếp qua catheter động mạch phổi. Theoretically, compared to systemic thrombolytics, the risk of bleeding may be less in those. Giả thiết cho đưa ra là khi mà chúng ta bơm thuốc trực tiếp qua catheter động mạch phổi thì làm giảm nguy cơ chảy máu khi mà so với là dùng đường tĩnh mạch ngoại vi. The second mode of catheter-based therapy is if thrombolytics are contraindicated. If the bleeding risk is too high, there are mechanical ways to disrupt the clot through the pulmonary artery. Và cách thứ hai là khi mà thất bại với tiêu sợi huyết hoặc là tiêu sợi huyết trong chỉ định thì chúng ta dùng phương pháp cơ học. So here's a graphical representation of some of these devices. Và đây là cái hình mà các cái thiết bị để mà cơ học để mà lấy huyết khối. Catheter A basically sucks the clot through the tubing. Cái catheter A thì là hút huyết khối. Catheter C has a blade that rotates at high speed and fragments the clot and sucks it up. Catheter C thì là sẽ khoan cái huyết khối và tạo ra các cành nhỏ, sau đó sẽ hút huyết khối. These are all made by different companies in the US and Europe. Và đây là những cái thiết bị được tạo ra bởi các cái công ty Mỹ và châu Âu. So, unfortunately, there is very limited scientific evidence to prove the efficacy of catheter-based treatments. Hiện tại thì cũng chưa có các cái bằng chứng về để mà chứng minh giá trị cụ thể của cái nhóm dùng catheter để hút huyết khối hoặc là phá phẫu huyết khối. There are no trials that are primarily looking at hard outcomes like death or decompensation. Chưa có một cái nghiên cứu nào đánh giá về hiệu quả của các cái dụng cụ này ở các cái tiêu chí chính là các cái tỷ lệ tử vong gần rồi. The trials are small and are comprised of very selected patients. Có một vài nghiên cứu nhưng mà nghiên cứu rất nhỏ. One of the limitations of catheter-based therapy is that it takes time and effort to gather the team, and time is very important when it comes to instability. Một trong những bất lợi và cũng khó khăn khi mà dùng catheter đấy là nó phải yêu cầu một cái nhóm, và khi mà mình cần một cái nhóm này thì sẽ rất mất thời gian, và các quý biết là trong tắc mạch phổi thì thời gian là rất quan trọng. So the last topic I want to just quickly touch on is what's called the PE response team or PERT. Và cái điều tôi muốn nói cuối cùng đấy là cái nhóm phản ứng nhanh để điều trị thuyên tắc động mạch phổi, viết tắt là PERT. This was developed about 10 years ago by a group of specialists at Harvard and Boston. Đây là cái khái niệm được đưa ra khoảng 10 năm về trước bởi các cái chuyên gia ở Harvard and Boston. And the idea is that each institution should have a multidisciplinary group of specialists who can come together quickly to discuss the management of a patient admitted with PE. Ý tưởng là các cái bệnh viện hoặc các trung tâm thì có các cái nhóm các cái chuyên gia từ nhiều chuyên ngành khác nhau mà có thể tập hợp với nhau mà để điều trị bệnh nhân. The PERT consortium is
many centers across the U.S. that are now developing best guidelines and clinical pathways. Và cái trang web Post Consortium thì đang đưa ra các cái guidelines. They have formed a nationwide database or registry so that we can learn more and do research. Và họ đã thu thập các cái dữ liệu ở toàn quốc và chúng ta sẽ hiểu hơn và biết nhiều hơn trong những thời gian tới. They're now publishing criteria for any given hospital to call itself a center of excellence. Và họ đã đưa ra các cái tiêu chuẩn để đánh giá về các cái trung tâm tiêu sỏi huyết mà được gọi là excellent tốt. If you're interested, you can log on to that website. Nếu quý vị có mong muốn tìm hiểu thì quý vị có thể vào cái trang web. Thank you very much. Cảm ơn rất nhiều.